mọi cái sự hỏng hóc về động cơ, bơm, số và các cái hệ thống cơ khí nói chung, các cái hệ thống cơ khí nói chung, kể cả thủy lực, kể cả mọi thứ, nó đều xuất phát từ nhiệt, thưa anh em, và nó cũng kết thúc bởi nhiệt. Và nếu như mà anh em nào dùng máy móc mà kiểm soát được nhiệt độ thật tốt trên toàn bộ hệ thống kết cấu cơ khí, từ động cơ này, hộp số này, khung gầm này, thủy lực này và hệ thống điện cũng vậy. Nếu như mà chúng ta nằm cái hệ thống của một cái máy mà chúng ta kiểm soát tốt nhiệt, tức là nhiệt độ của nó khi mà nó vận hành, thì chắc chắn là chúng ta sẽ có một cái máy hoạt động rất ổn định và gần như là không biết hỏng là gì. Và Mạnh nói cho anh em biết là sau một thời gian dài nghiên cứu về những cái tác động liên quan đến sự hỏng hóc của máy móc nói chung, về hệ thống cơ khí nói chung, thì Mạnh phát hiện ra một điều là khởi nguồn của nó cũng do nhiệt, mà kết thúc của nó cũng chết vì nhiệt. Đó, và thưa anh em là làm sao để chúng ta có một cái máy hoạt động tốt thì chúng ta phải hiểu và kiểm soát tốt nhiệt độ của toàn bộ hệ thống của cái máy đấy, thì chúng ta sẽ có một cái máy tốt. Nó cái chính xác là như vậy. Và nếu như mà anh em quan tâm, anh em nào mà quan tâm đến cái việc kiểm soát nhiệt độ cho máy móc, động cơ, hộp số, thủy lực, thì anh em đấy thì chắc chắn là sẽ dùng máy rất là tốt. Mạnh đương nhiên là nói như thế. Và sẽ có nhiều anh em hỏi tại sao lại như vậy, ông cứ nói quá nó lên, hay là ông nói như thế, nhiệt thì nó chỉ là một phần nhỏ thôi, nó không là gì kinh khủng đâu. Nhưng mà thưa anh em là nếu anh em mà tìm hiểu kỹ cũng như là gặp các tình trạng thực tế thì anh em sẽ thấy, nếu như một cái động cơ mà bị nóng máy thì chắc chắn động cơ nó sẽ xuống tải, bị kém hơi và nó hỏng hóc. Nếu như một cái động cơ mà bị quá tải nó cũng nóng máy. Nếu một cái động cơ mà hệ thống bồi trơn kém, nhớt kém, nó cũng nóng máy. Rồi một cái hệ thống động cơ mà nó có các cái loại linh kiện chi tiết như bạc, biên, mọi thứ nó kém, có nghĩa là chất lượng phụ tùng kém, nó cũng nóng máy. Và khi mà nó nóng quá rồi thì anh em là khi mà nó nóng quá rồi thì nó bùm, hoặc là nó bó, hoặc là nó mòn nhanh, hoặc là nó rung lắc, hoặc là nó dơ dạo, rồi nó cũng bùm. Vậy thì tóm lại thì anh em là nếu như chúng ta kiểm soát nhiệt thật tốt thì cái động cơ đấy nhá, hoặc là cái bơm đấy nhá, cái bơm nó cũng vậy, bơm thủy lực nó cũng vậy, nó cứ nóng quá là nó hỏng. Anh em nếu như mà thấy cái anh em dùng máy kéo, máy gặt là chúng ta dễ thấy nhất, kể cả máy công trình, máy xúc. Nếu như bơm nào kém thì nóng máy lên, nóng nhớt lên là nó yếu. Đó, nóng nhớt lên nó yếu, mà nó yếu nguyên nhân của nó cũng vì là các cái ma sát cũng như là các cái bề mặt nó bị nóng quá. Đó, nó sinh ra cái nhớt nó nóng theo, và nó cứ thế nó dồn cái độ nóng vào cái hệ thống của cái bơm, nó quá tải rồi nó xước mặt và nó yếu đi, thì cứ càng nóng nhớt càng loãng, lại càng kém. Thì thưa anh em là chính vì thế nên là Mạnh có những cái sản phẩm về đồng hồ nhiệt để giúp cho anh em kiểm soát được cái máy tốt hơn. Tất nhiên là có rất nhiều máy có đồng hồ nhiệt, nhưng mà có rất nhiều máy người ta chạy, người ta dù không thiết kế đồng hồ nhiệt mà chỉ thiết kế đèn báo nhiệt. Đèn báo nhiệt thì nó cứ lên đến 115, 120 độ nó mới báo, nhưng mà đồng hồ nhiệt thì nó lên liên tục, cứ nhiệt bao nhiêu thì nó lên bấy nhiêu. Đây là cái đồng hồ nhiệt mà Mạnh cung cấp cho anh em với những cái giá cả rất là phải chăng. 600k, bây giờ là 600k cả phí ship là anh em nhận được đến nhà. Toàn bộ đầy đủ hệ thống dây điện, co cút, băng tan, hướng dẫn lắp đặt, rồi dây thít đi dây, mọi thứ là Mạnh có hướng dẫn cụ thể ở một cái video ở trên kênh Kỹ thuật máy KTM rồi.
Anh em có thể lên đó để xem cái cách lắp đặt này, và có thể vào web kỹ thuật máy.vn hoặc phụ tùng Kubota.vn để đặt hàng được cái đồng hồ này có 600k thôi. Hoặc là anh em nào mà có quan tâm cũng như là có cần Mạnh tư vấn những vấn đề gì về máy móc thì hãy nhắn tin Zalo hoặc là Facebook Messenger, hoặc là gọi điện thoại cho Mạnh theo số điện thoại 0904 987 558, đó là số mobile. Còn số Viettel là 0398 490 986 để anh em tiện gọi điện và kết nối Zalo. Và có thể anh em có thể nhắn tin địa chỉ này, tên người nhận và số điện thoại cho Mạnh qua các cái Zalo hoặc là tin nhắn cố định hoặc là Facebook gì đó, hoặc là bình luận ở trên đây. Địa chỉ số điện thoại là Mạnh sẽ gửi đến tận nhà anh em cái đồng hồ nguyên bộ nhé, cả bộ chỉ về săn lắp thôi, từ co cút cho đến cảm biến cho đến dây điện, mọi thứ Mạnh đã làm ok rồi. Nhiều anh em mua cái này đồng hồ của Mạnh rồi thì giá là 600.000 là bao ship đến tận nhà, là bao gồm ship ấy, đến tận nhà. Thì anh em nhanh tay, bởi vì là thời đại này thì, thời điểm này nó đang khó khăn trong việc nhập hàng mọi thứ, nên là để mà phục vụ được cái việc là kiểm soát nhiệt độ thì không có cái gì bằng đồng hồ, không có một cái gì bằng tốt bằng đồng hồ. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta sẽ biết là cái nhiệt độ của chúng ta nó đang lên đến mức nào để chúng ta tìm các cái cách để chúng ta giải nhiệt nó đi. Thế thì có nhiều cách để giải nhiệt, ví dụ như thông gió này, ví dụ như nước làm mát này, ví dụ như giảm tải này, ví dụ như tăng tua này, ví dụ như là tăng dây Cura này, rồi thay cánh quạt, nhiều thứ lắm, rồi thay lọc gió này, nó cũng là nhiều cách. Nhưng mà cái cách nào nó hiệu quả thực tế trên cái máy của chúng ta đang bị thì chúng ta làm, chúng ta nhìn đồng hồ nó sẽ báo cho chúng ta biết là chúng ta làm cái việc đấy nó sẽ đạt cái hiệu quả thì chúng ta đang làm đúng. Có như vậy thì chúng ta mới kiểm soát được một cái máy chạy ngon lành được và trơn tru, cũng như là nó ổn định được. Thì hy vọng là anh em sẽ sở hữu được những cái đồng hồ nhiệt, hoặc lắp cho mình những cái đồng hồ nhiệt mà nó cho anh em biết cái nhiệt độ của máy hiện tại là bao nhiêu. Và thưa anh em, Mạnh cung cấp cho anh em cái thông tin về nhiệt độ của động cơ, hộp số và bơm thủy lực, gọi là nhiệt độ tới hạn nhé. Động cơ thì nhiệt độ tới hạn là 115 độ, là chúng ta không thể nên chạy nữa rồi, không nên chạy nữa rồi. Bằng giá nào cũng chúng ta không chạy nữa, bởi vì chúng ta có chạy nó cũng hỏng thôi. Rồi hộp số thì nhiệt độ không vượt quá 80 độ hộp số nhé, đồng nghĩa với bơm thủy lực cũng không vượt quá 80 độ, không được vượt quá 80 độ. Nếu vượt quá 80 độ là chúng ta không nên chạy, bởi vì chạy nó cũng sẽ hỏng, nó sẽ xuống cấp nhanh, thì lúc đó chúng ta sẽ lánh đạn thôi. Đó là những cái nhiệt độ của bơm, hộp số và thủy lực. Còn đối với cái hệ thống cơ khí ấy, thì nó cũng không nên là vượt quá 70 độ. Các cái hệ thống trượt cơ khí mà nó nóng lên rồi không nên vượt quá 60-70 độ đâu. Đấy thì nó mới ổn định được. Và đặc biệt là hệ thống điện. Hệ thống điện mà nó nóng thì chắc chắn là nó hỏng, không còn cơ hội nào nữa. Đấy, máy phát mà nóng thì cũng hỏng, cũng như là cầu chì cũng hỏng, bình ắc quy mà nóng lên thì cũng toang. Thế nên là mọi thứ có người còn nóng lên thì cũng toang, chứ đừng nói là cái khác. Nên mọi thứ nó đều là ở nhiệt cả, ở hỏa cả. Rồi có đến thế giới mà đang hòa bình với nhau mà nóng lên khai hỏa cái là nóng lên thì cũng toang. Cái đầu nóng lên là toang, nên là chúng ta là cũng phải luôn luôn giữ cái đầu lạnh để quyết định mọi việc nó sáng suốt hơn, để đỡ toang. Thường là cái nóng là toang hết, đúng không ạ? Rồi quay lại cái câu chuyện ngày hôm nay thì cảm ơn anh em đã xuất hiện cũng như là đăng ký kênh và vào xem đúng cái thời điểm mà Mạnh phát trực tiếp ở trên kênh Kỹ thuật máy KTM. Và nếu anh em nào thấy cái bình luận của Mạnh về vấn đề hỏng động cơ, hộp số, bơm và tất cả điểm cư trú cuối cùng của nó là nhiệt độ thì anh em cho Mạnh một like. Và nếu anh em nào mà có quan điểm riêng cá nhân và hoặc là có góp ý gì thì trước khi bình luận thì cũng hãy cho Mạnh một like. để chúng ta
có cái nhìn tổng quát hơn về máy móc và rõ ràng hơn về các cái vấn đề kỹ thuật của máy móc để làm chủ cái hệ thống kỹ thuật của máy móc. Và thưa anh em là anh em hãy tìm cho anh em một chỗ ngồi để xem một cách thoải mái nhất để cùng với Mạnh trả lời các câu hỏi cho anh em, các cái thắc mắc của anh em trong vòng 1 tiếng. Rồi, bây giờ bắt đầu nha. Xin chào Minh Phạm. Xin chào anh Minh Phạm. Chú Mạnh cho anh hỏi dòng máy Yanmar bãi dòng US US Hàn đỉnh nhất đúng không? Thật ra đỉnh nhất thì cũng chưa phải là đỉnh nhất, nhưng mà thưa anh là ở Hàn Quốc. Mạnh vừa nắm được một thông tin là ở các cái nước như là Hàn Quốc hoặc là cái gì Ấn Độ, Hàn Quốc, nói chung là trong đó có Hàn Quốc. Ở Hàn Quốc thì các dòng máy Yanmar rất là đỉnh. Các dòng máy Yanmar của Hàn ấy ở thị trường Hàn Quốc ấy là rất là đỉnh. Thì anh mà nói đúng như cái bình luận của anh là US của Hàn thì đỉnh. Đó. Rồi nó sẽ mang cái tính hoàn hảo hơn. Mang cái tính hoàn hảo hơn. Rồi xin chào Nguyễn Văn Tuy. Xin chào Võ Duy Hà. Xin chào anh Võ Duy Hà. Xin chào Phạm Thắng. Có nên dùng thủy lực móc chung với máy không anh? Em cảm ơn. Hoàn toàn bình thường và nên. Bởi vì sao? Cái này không phải là do Mạnh tự nhiên Mạnh thấy hay mà Mạnh trả lời với anh em là nên dùng, mà đó là cái quy chuẩn của nhà sản xuất máy kéo, máy cày. Thưa anh em là các cái nhà sản xuất máy cày máy kéo ấy, người ta đã có những cái vị trí chờ và người ta hướng dẫn trên cái hướng dẫn sử dụng của họ là dùng cái vị trí này để lấy nguồn áp suất thủy lực cho cái ben móc, cho cái ben móc nha. Vậy thì chả có lý do gì mà chúng ta lại không dùng cái hệ thống thủy lực của máy cho ben móc, với nó rất là tốt. Nhưng thưa anh em là khi mà chúng ta dùng cái hệ thống thủy lực cho ben móc ấy thì chúng ta hết sức lưu ý một điều, đó là chúng ta phải lựa chọn những cái ben có cái chất lượng tốt. Bởi vì nếu như mà chúng ta sử dụng những cái ben có chất lượng kém mà nó sinh ra mạt sắt và nó hồi lại cái hệ thống van thủy lực, nó hồi lại hệ thống van thủy lực và hồi lại cái hệ thống van thủy lực trong rùa, trong cái hộp rùa của máy kéo ấy, thì nó nguy hiểm gấp nhiều lần. Nguy hiểm gấp nhiều lần. Bởi vì sao? Bởi vì nó tắc van và nó ảnh hưởng đến các hệ thống phía sau, ví dụ như là hệ thống nâng ben sới của máy kéo chẳng hạn. Và nhưng mà đó là cảnh báo thôi, còn tất nhiên là anh em đã dùng là sẽ dùng những cái loại mà nó có chất lượng rồi. Nhưng mà Mạnh cũng nói kỹ để cho anh em được biết là như vậy. Và chúng ta nên dùng hệ thống thủy lực móc chung với máy cho nó tiện và nó đảm bảo cái công suất, áp suất thủy lực. Bởi vì cái áp suất thủy lực trong bơm của máy nó rất là tốt bạn nhé. Rồi xin chào Thủy Phan. Anh cho em hỏi máy cày chạy trên đường thì nhanh nhưng sao xuống ruộng chạy nó lại chậm thế vậy anh? Thì chạy trên đường thì đi số nhanh thì nó chạy nhanh. Chạy trên đường đâu có đi số chậm giống như chạy dưới ruộng đâu hả bạn? Ấy, nếu như mà bạn Thúy Phan mà nhìn thấy ở đâu đó có cái máy cày mà đi trên dưới ruộng chậm hơn trên bờ thì thế hoàn toàn bình thường. Bởi vì chạy trên bờ nó dễ thì người ta phải đi số nhanh. Còn nếu như mà câu hỏi của bạn mà nó chưa đầy đủ, ý của bạn là khác, là ví dụ như vẫn là số đấy, vẫn là cái máy đấy, đi trên bờ thì nó đi với cái vận tốc nhanh hơn đi trên đường ấy, nhưng mà xuống dưới ruộng vẫn là số đấy, vẫn là cái máy đấy mà nó đi với cái tốc độ chậm hơn, thì xin thông báo với bạn là một là cái côn của bạn bị trượt, cái côn đấy của bạn bị trượt, nó không đủ ma sát để nó chuyển động cái vòng tua, giữ vững cái vòng tua giữa cái động cơ và đầu vào của hộp số, và nó bị mất tua do cái việc trượt côn.
Hai là máy nó yếu xuống, bởi vì đi dưới ruộng nó có thải, mà cái bộ điều tốc cũng như là hệ thống cung cấp nhiên liệu nó không đủ cho cái việc điều tốc để giữ vững cái tốc độ của máy, thì cái máy nó sẽ xìu xuống và nó đi chậm hơn. Bởi vì tốc độ nó chậm hơn, vận tốc động cơ nó nhỏ hơn thì nó chậm hơn. Đó, bạn Thúy Phan nhá. Xin chào Nam Thành. Động cơ DC60 vòng tua bằng DC70 phải không? Bạn ơi, động cơ DC60 với 70 thì gần như bằng nhau. 70 thì có cái định mức vòng tua lớn hơn chút là 2.600 vòng phút, còn động cơ 60 bạn nhớ không nhầm là có 2.500 vòng phút thôi. Nhưng mà nó cũng tương nhau như vậy Nam Thành nhé. Rồi xin chào Duy Nguyễn. Xin chào anh Duy Nguyễn. Anh Duy Nguyễn là một người anh ở Huế, Hương Thủy, và anh rất là đam mê máy cũng như là làm ruộng thì rất là tuyệt vời, luôn luôn được thành tích là nông dân giỏi thật sự, làm rất nhiều ruộng và có rất nhiều máy kéo, máy xúc, máy cuốc, máy cuốn rơm. Anh em nào mà cần học hỏi cái cách làm nông nghiệp thì hãy học hỏi anh Duy Nguyễn, một người anh cũng có tuổi rồi, hơn 60 tuổi rồi chắc, nhưng mà anh rất là đam mê và anh làm rất là thành công, mà anh cho rằng là thành công. Rồi xin chào Tuấn Trần. Chúc Tuấn Trần gửi lời chúc đến anh em lái máy buổi tối tốt lành. Cảm ơn Tuấn Trần rất là nhiều. Mạnh và anh em lái máy, thợ máy, cảm ơn Tuấn Trần rất là nhiều. Rồi xin chào Thúy Nguyễn. Máy DC70 băng tải cộng vùng cộng thẳng là sao vậy? Và nó lại nghiêng một bên nữa. Băng tải cộng vùng cộng thẳng mà sao nó lại nghiêng một bên? Nếu như mà cái câu hỏi này thì mình cũng chưa dịch được của bạn Thúy Nguyễn rõ ràng, nhưng mà mình đoán là bạn đang lăn tăn là cái băng tải lúa của DC70 nó cứ một bên trùng một bên căng và nó làm nghiêng cái thanh cào của băng tải, đúng không ạ? Đương nhiên là nó sẽ có chạy một thời gian nó sẽ có một bên trùng nó sẽ là bên tài xế, bên lái, còn bên căng nó sẽ là bên phụ. Bởi vì sao? Bởi vì cái hàm gặt của mình nó nghiêng mà, cái hàm gặt ấy nó lệch, một bên nó rất là rộng, một bên nó hẹp thôi. Bên lái thì nó rộng lắm, còn bên tài thì nó hẹp, nó lệch so với cái băng tải, nó lệch so với cái băng tải. Chính vì thế nên là lúa ở một phía của phía người lái ấy, nó sẽ nhiều hơn, thì nó làm cho cái xích bên đấy nó hoạt động mạnh hơn và nó suy ra nó hay nhanh dơ dảo hơn, thì bên đó nó sẽ cắt, bên nó sẽ trùng. Đó, Thúy Nguyễn nha. Rồi xin chào Ngọc Thuận Phan. Xin chào Tý Thanh. Dòng Kubota L1 máy chắn 24 26 bây giờ có nên mua về sử dụng không anh? Nếu như Mạnh nói không thì cũng không đúng, mà nói có thì cũng hơi nguy hiểm, bởi vì nó là dòng máy cũ. Máy cũ thì bạn phải chọn lựa cho cẩn thận, cho tử tế, nghiêm túc, tránh trường hợp là quá ham rẻ, hoặc tránh trường hợp là mua bừa mua ẩu để làm cho cái mua đúng vào cái máy nó còn không còn chất lượng nữa, không còn đảm bảo nữa, thì có xịn thì cũng không ăn thua. Còn Mạnh chắc chắn là Mạnh nghĩ là cái dòng đấy là dòng rất là ổn rồi, nhưng mà phải chọn lựa cho nó kỹ nhé, phải chọn lựa cho thật sự kỹ thì mới có thể thắng được, có thể mua cái máy tốt được. Đó. Và nếu như anh em nào mà muốn xem các cái hệ thống sơ đồ tháo lắp máy, hệ thống kỹ thuật điện, động cơ, hộp số, khung gầm, mọi thứ thì hãy vào website kỹ thuật máy.vn, kỹ thuật máy.vn. Trong đó có hệ thống tài liệu kỹ thuật, sơ đồ mạch điện, hệ thống thông tin về máy móc, đặc biệt là sơ đồ của máy móc Kubota, Yanmar, John Deere và các cái nông cụ rất là đầy đủ và được cập nhật thường xuyên trên cái website
kỹ thuật máy.vn. Và nếu anh em nào mà có điện thoại hoặc máy tính hoặc là tivi thì hoàn toàn có thể vào cái website này để xem cái sơ đồ kết cấu máy của cả ba cái loại máy móc mà lớn nhất Việt Nam hiện nay, và là đang chiếm ưu thế lớn ở Việt Nam, chiếm cái tình yêu của anh em thợ máy lớn nhất, đó là Kubota, Yanmar, John Deere, là ba cái hãng lớn của Việt Nam và thế giới luôn. Thì bản thân Mạnh cũng như anh em trong hệ thống kỹ thuật máy cũng rất là thích ba cái hãng này. Thật sự là Mạnh là người mà rất là thích máy móc, nhưng mà đặc biệt là ba cái hãng này là Mạnh dành tâm huyết để theo đuổi về kỹ thuật sửa chữa, cũng như là theo đuổi về các cái thông tin hệ thống kỹ thuật, làm sao để nắm bắt được nó để tư vấn cho anh em và bắt bệnh hộ anh em tốt hơn. Khi mà chúng ta có cái hiểu biết về nguyên lý cấu tạo, về mọi thứ của nó và hoạt động đồng hành cùng với nó, sửa chữa, bảo hành, bảo dưỡng các thứ nhiều, thì chúng ta quen tay thôi. Thì quen mắt quen tay và hiểu biết các cái thông tin về nó thì sẽ sửa chữa cũng như bắt bệnh nó rất là tốt. Thì Mạnh cũng là một người mà rất may mắn là đã thích ba cái hãng này rồi. Có thể là có anh em nói là ông Mạnh không thích lung tung, nhưng mà trên quan điểm của Mạnh là Mạnh càng thích nhiều hãng máy vào Việt Nam càng tốt. Chứ thật ra đối với Mạnh không trung thành với một cái hãng nào đâu, không có trung thành một cái hãng nào, trừ trung thành với hãng kỹ thuật máy đó, trừ trung thành với tất cả anh em máy móc và trung thành với việc là tìm hiểu nghiên cứu các cái vấn đề về kỹ thuật máy thôi. Bởi vì là Mạnh cũng không chê một cái hãng nào và cũng không chê anh em nào dùng cái máy loại này loại kia gì cả. Bởi vì là càng nhiều vào ấy, các cái hãng càng chiến đấu với nhau ấy. Vì mình có làm ra cái máy đấy đâu, các cái máy đấy, các cái hãng đấy càng chiến đấu với nhau thì người có lợi cuối cùng là anh em dùng máy được rẻ hơn, được chuẩn hơn, và dùng nó năng suất hiệu quả người ta hỗ trợ nhiều hơn, giảm giá hơn, hoặc là chất lượng tăng cao hơn. Đó là những cái mà có cạnh tranh thì có phát triển xã hội. Anh nghĩ đơn giản nó vậy thôi. Còn có thể là nói sâu thêm một chút, mấy cái hãng máy đấy, ba hãng máy Kubota, Yanmar, John Deere có cái quan hệ gì với Mạnh, hay là Mạnh có cái quan hệ gì với hệ thống đó ở Việt Nam thôi nhé. Thì thưa anh em là kỹ thuật máy.vn là nơi mà có tất cả đầy đủ mọi thứ của máy của Kubota, Yanmar, John Deere đang buôn bán kinh doanh tại Việt Nam, phụ tùng, phụ kiện cũng như là hệ thống kỹ thuật đầy đủ. Rồi Mạnh đã làm ở Kubota, làm John Deere, đang làm John Deere, làm Yanmar, thì cả ba hãng có một vài người có thể là không hiểu nên là nói là Mạnh nhảy chỗ này nhảy chỗ kia, nay làm Kubota mai làm Yanmar, kia làm John Deere. Hoàn toàn không phải là mình thích nhảy đâu, mà đó là công việc bình thường. Mình thấy máy móc nó ok, hoặc là mình thấy cần thì mình nói cho anh em, review cho anh em xem, hoặc là nói cho anh em những cái lỗi thường gặp để anh em sẵn sàng để sửa chữa nó thôi. Đơn giản vậy thôi, chứ cũng không có là cái ý nhảy cái chỗ này chỗ kia. Thế nhưng mà vì là quan điểm của Mạnh là chung cho tất cả các loại máy, kể cả Isaki Mạnh cũng tìm hiểu rất là nhiều và sửa cũng là khá cái số lượng máy, nhưng mà chưa đủ nhiều như là Kubota hoặc là Yanmar hoặc John Deere. Đó, thì hy vọng là trong thời gian tới cả Isaki này, cả Massey này, cả Zeto này, rồi Mitsu này, Honda cứ càng biết được nhiều thì anh em, Mạnh tin là như thế, Mạnh mà biết được nhiều thì anh em lại càng đỡ. Anh em nhiều người gọi điện hỏi Mạnh, có những cái Mạnh không biết là rất là áy náy, bởi vì không biết thì làm sao mà trả lời được, đúng không ạ? Rồi, xin chào Mai Nguyễn. Anh ơi, khi đề máy bơm cao áp có bơm Mạnh không? Mạnh. Những quả đề đầu tiên là những quả bơm rất mạnh. Những quả đề đầu tiên là những quả bơm mạnh
và bơm nhiều anh Nguyễn nha. Rồi xin chào Tony Vịnh. Anh Mạnh cho hỏi máy gặt Kubota Thunder dàn gặt trước nâng lên thì được, còn hạ xuống không được, nguyên nhân do điện hay thủy lực hả anh? Chỉ em cách khắc phục với. Thường là do điện, ít khi do thủy lực lắm. Tất nhiên điện nó điều khiển thủy lực, điện nó điều khiển van thủy lực, nhưng mà Mạnh gặp là 99% là do điện thôi, không có phải là từ thủy lực đâu. Rồi xin chào rồi xin chào nông dân mê săn bẫy. Chào chú Mạnh, chú cho anh hỏi khi nâng ben có tiếng rít là nguyên nhân gì, có ảnh hưởng đến van hay bơm không? Nếu như mà đang nâng mà có tiếng rít thì không sao, nếu như nó vẫn khỏe. Nhưng mà nâng lên rồi, đến điểm rồi mà vẫn nghe tiếng rít thì xin mời anh là phải hạ xuống một chút, bởi vì nó đang quá tải, nó sẽ làm cái tiếng xả thủy lực, gọi là thủy lực nó bị quá tải, nó xả. Và nếu để lâu như thế thì nhớt sẽ nóng, bơm sẽ nóng, và dần dần nó sẽ hỏng bơm, hỏng nhớt, hỏng van. Thì anh cẩn thận cái đó xem thế nào nha anh nha. Rồi xin chào Văn Loan Nguyễn. Xin chào Văn Vũ em Nguyễn. Cảm ơn Văn Vũ em Nguyễn đã gửi lời chúc tốt đẹp đến gia đình. Cảm ơn bạn rất nhiều. Xin chào Võ Duy Hà. Xin chào Hồng Nguyễn. Em dùng đồng hồ nhiệt của anh rất ok. Gần đây máy 70 của em nhiệt rất cao, 110, 115 độ. Hao bình nước phụ. Em kiểm tra hết rồi mà không biết tại sao. Bạn ơi, hao bình nước phụ thì nó báo cho bạn một tin tốt chứ không phải là tin xấu. Tất nhiên là nóng máy thì nó đã nóng rồi, nhưng mà nóng máy xong tắt máy đi, ngày mai thấy bình nước phụ hao xuống thì nó báo cho bạn một tin tốt chứ không phải tin xấu nha. Tin tốt ở đây là không bị thối gioăng. Tin tốt ở đây là hệ thống vẫn còn kín, nắp két nước kín, hệ thống máy móc mọi thứ gioăng đang còn rất kín, thì nó mới có chân không để nó hút nước từ bình nước phụ trở lại cái két nước chính. Đó, và nếu như mà anh em nào mà có hiện tượng nóng máy giống như của bạn thì nếu còn thấy bình nước phụ hao thì còn thấy thông tin tốt của cái động cơ. Còn nếu như mà nóng máy mà bình nước phụ nó cứ đầy lên và mai sáng nguội máy rồi vẫn thấy nó đầy thì đó là tin xấu. Bởi vì có thể cái máy của chúng ta đã bắt đầu bị châm kim, hoặc là nắp cái nước kém, hoặc là lỏng ở đâu đấy. Còn nhiệt độ 110, 115 là đúng là cao, nhưng mà nó có mấy nguyên nhân thế này. Cái két nước của chúng ta phải bị bẩn ở bên ngoài nhá, mà không thông gió được các cái xương, các cái gọi là các cái tổ ong ấy, đấy, cái sáp ong ấy, cái đó quan trọng, nó phải thông thoáng thì lượng gió nó đi qua mới nhiều gió đi qua là nhiều lên làm gì, để cho làm cho cái thanh tản nhiệt đấy nó mát, thì bên trong nước nó sẽ được nguội xuống, nó sẽ được làm mát, thì nó sẽ mát cái két nước, cái hiệu suất làm mát nó tốt, thì nó làm giảm nhiệt của nước ở trong máy đi. Rồi, vậy thì bạn hãy kiểm tra hệ thống gió này, quạt gió này, thông thoáng, và quan trọng nhất độ thông thoáng của két nước để cho gió nó đi qua, nó hút nhiệt. Bạn Hồng Nguyễn nhé, và chúc bạn có thể kiểm soát được cái nhiệt và làm cho cái máy của bạn nó xuống tới 95 độ. Bình thường nó chạy luôn luôn 95 độ là nhiệt độ đẹp, hoặc đẹp nữa lại 90 độ, hoặc đẹp nữa 85 độ thì quá đẹp, 80 độ lại còn đẹp hơn. Trong cái khoảng đấy. Còn thấp xuống nữa dưới 70 thì không nên.
nhưng mà trong khoảng từ 75 cho đến 95 là đẹp bạn nhé. Rồi xin chào nấm sạch Minh Sĩ. Anh ơi máy gặt DC75 xem đời máy ở đâu em tìm không thấy nhỉ? Chị em với ạ. Bạn ơi, xem đời máy của máy gặt DC75 ấy thì bạn tìm ở phần bơm, ở phần bơm cao áp. Nó có không, ở gần ngay cái khu vực phía dưới cái chỗ phay phẳng ấy, gần phía bơm cao áp nó có một cái gọi là cái dập số máy, thì bạn xem ở đấy nhá. Bạn xem ở đấy, và cái cách xem cũng giống như là cái cách đọc đời ấy, thì cũng giống như là cái video mà Mạnh hướng dẫn đọc đời máy Kubota thôi. Đó. Còn nếu như mà bạn mà vẫn chưa tìm thấy thì bạn có thể kết nối Zalo với Mạnh qua số điện thoại là 0904 987 558 để Mạnh chụp ảnh cái vị trí đó cho bạn tìm cho nhanh. Bạn nhé, Mạnh sẽ chụp ảnh cho bạn để bạn tìm cho nhanh. Rồi, xin chào anh Võ Duy Hà. Cảm ơn anh Võ Duy Hà đã gửi lời chúc đến cả nhà. Rồi, xin chào Thắng CV. Máy em hôm trước em có tông khá mạnh vào tường. Giờ cái vô lăng quay nhẹ tênh luôn. Nó không ăn được. Anh cho em hỏi nó bị phần trời ơi, tông khá mạnh vào tường. Rồi, mà cái vô lăng nó không ăn được thì thường nó bị ở hệ thống bót lái hoặc là xi lanh lái, nó bị nói chung là nó bị biến dạng, nó không còn chính xác, nó bị hở dầu ở bót lái xi lanh lái ở ngay ở phía đầu ấy, ngay phía đầu máy ấy, Thắng CV nhé, thì phải xem lại cái hệ thống đấy. Rồi xin chào Mai Nguyễn. Anh Mạnh ơi, cha mở bi côn máy Kubota L1 2 năm, chắc là Mạnh nghĩ là phải tháo thôi. Thường những cái máy đấy phải tháo bung đôi ra thì mới tra được bạn nhé. Rồi xin chào Thái Võ, làm sao biết hộp số 80 độ được? Làm sao để biết hộp số 80 độ? Thì cắm cái đồng hồ nhiệt của Mạnh vào là biết. Cắm đồng hồ nhiệt vào thôi. Thì đo nhiệt chả có cách gì cả. Mạnh có cái cảm biến để đo cái nhiệt độ của cái nước, cũng như là nhớt hộp số. Thì cái cảm biến của cái đồng hồ nhiệt KTM này, cái cảm biến của nó là đọc được hết tất cả các loại môi trường, không khí, nước hoặc nhớt hoặc bất cứ một nhiệt độ, thì cứ nhiệt độ lên là nó đọc. Đơn giản có vậy thôi, chứ nó không kén chọn một ai cả. Nên là anh có thể lắp cái đồng hồ này vào số là đo được thôi. Rồi xin chào Tài. Anh ơi, máy đổ nước xanh vào chạy một buổi là mất màu, máy nhanh nóng là do đâu? Ôi giời ơi, Mạnh nghĩ là cái máy của bạn chắc là bị thổi gioăng rồi, nghi lắm, thổi gioăng nứt máy nứt lốc thật sự đấy. Bạn phải xem là nó làm nào, kiểm tra thổi gioăng đi. Bạn phải kiểm tra thổi gioăng bằng cách là xem video cách kiểm tra thổi gioăng của Mạnh là sẽ ra cách kiểm tra thổi gioăng động cơ nhé. Dễ lắm, không phải tháo nhiều lung tung đâu. Rồi xin chào Triệu Minh Anh 123. Anh cho em hỏi máy Yanmar FX20 của em thủy lực nâng dàn sới không lên mà bơm thủy lực cứ kêu là bị sao? Là bị tắc lực, là bị tắc lọc đấy bạn nhá. Bạn xem lại cái lọc của bạn đi. Trời ơi, phải xem lại cái lọc của bạn ngay bạn nhá. Xin chào Dương Từ Xuân. Xin chào Thanh Nguyễn Hữu. Chào chú Mạnh, chúc chú luôn mạnh khỏe và có nhiều video hay để cho anh em máy nông nghiệp học hỏi. Cảm ơn anh Thanh Nguyễn Hữu rất là nhiều. Cảm ơn anh em đã đồng hành và đã theo dõi kênh trong suốt thời gian vừa qua. Anh em nhớ cho Mạnh một like nếu như mà thấy các thông tin của Mạnh cung cấp cho anh em có bổ ích nhé. Rồi xin chào Hồng Nguyễn. Cao vườn
đến đầu bờ, cào vườn đến đầu bờ cứ văng bông lúa ra ngoài. Chỉnh thế nào anh? Cào vườn đến đầu bờ cứ văng lúa lên ngoài thì nâng cào lên cho nó đỡ cào là được. Vườn đến đầu bờ mà văng bông lúa ra ngoài ấy, đến gần đầu bờ nâng lên, sau khi nó cắt đến gần cuối cùng hạ nhanh xuống, hạ nhanh hết cỡ xuống. Thế thì lúc đó chúng ta phải chỉnh cái cào, chỉnh cái khoảng nâng hạ của cái cào, làm sao đó để hạ kịch xuống, cái cào nó không bị cắt bởi thước cắt. Và nâng kịch lên thì không nói, nhưng hạ kịch xuống nhanh ấy, nó không bị cắt bởi thước cắt. Hạ kịch thì Mạnh thấy anh em thường hay làm một cách là cứ chạy thế, khi nào gần đến đầu bờ nha, nâng cái cào lên xong rồi hạ xuống luôn, gần như hết đường một cái hạ xuống. Để làm gì? Để nó chắn cái lúa mà ở trong hàm nó nôn ra, hàm nó nhiều nó nôn ra. Thì gần hết đầu bờ nâng lên xong hạ xuống để nó chắn, vừa nâng lên cho nó đỡ bay tung bay, vừa hạ xuống để cho nó chắn lại. Thì đó cũng là một cái cách thao tác của những người chuyên nghiệp thôi. Nha. Xin chào Dương Thị Huyền Trâm, 6A3, máy gặt DC70 DC60. Khi lùi lúc ăn lúc không, nguyên nhân và cách khắc phục. Khi lùi chắc là khi lùi re thì lúc ăn lúc không. Lúc ăn lúc sơ không. Mà DC60 thì anh phải chỉnh lại cái áp suất của cái van ở ngay đầu của hộp số ấy. Anh chỉnh cứ một vòng vào một thì thử lúc nào nó đều thôi, chứ đừng có chỉnh nhiều quá. Chỉnh nhiều một lần là nó rất là hay vỡ hoặc là hỏng cái bố, cũng như là các cái hệ thống bi trà, mặt trà ở nồi bố nhé anh nhé. Chỉnh một vòng thôi, chỉnh một vòng cái cờ lê 10 ấy, ốc 6 cờ lê 10 của cái van thủy lực ở ngay trước đầu hộp số ấy, trước mặt hộp số luôn đấy. Rồi xin chào Dương Từ Xuân, cho hỏi máy bãi rằng L1 đời máy ống xả cao khỏe hơn hay ống xả thấp khỏe hơn ạ? Cảm ơn nhiều. Mạnh thì Mạnh không có bình luận cái ống nào cao khỏe hay ống thấp khỏe, nhưng Mạnh thích cái ống cao hơn, ống xả cao thì hay hơn. Rồi xin chào Nguyễn Văn Hải, xin chào Phúc Lê, xin chào Văn Bảo Lê, cho hỏi máy gặt DC70 của em sao buổi ngày chạy chậm mà hay bị tụt vòng tua vậy, mà buổi tối chạy nhanh mà không bị tụt vòng tua. Cái máy của bạn là đang có hiện tượng là ban ngày thì nóng tới hạn, còn ban đêm thì mát thì chạy tốt. Và cũng có một cái hiện tượng là nó nóng, nên là nó nóng ở buồng máy ấy. Nên là khi mà turbo nó đẩy gió vào thì cái gió nó bị nóng rồi. Mà chúng ta biết là không khí, gió với không khí là giống nhau nhé. Không khí mà bị nóng thì nó sẽ giãn nở, nếu nóng tới hạn này, nó sẽ giãn nở nhiều. Tất nhiên là cái nóng mà cái lần không khí là giãn nở rồi, điều đương nhiên. Thế này nấu nước nó mới sôi, nó bùng nắp, thế nó mới sinh ra nồi áp suất, là do không khí nóng nó giãn nở. Và khi mà không khí nóng giãn nở nhiều theo nhiệt độ càng cao thì giãn nở càng nhiều, thì không khí nó càng loãng, cái lượng oxy nó càng loãng, bởi vì nó đang căng mà, thì nó vào ít nó sẽ đốt nhiên liệu kém, thì nó làm cho công suất kém, máy sẽ tụt tua ở cái tải trung bình. Bởi vì là theo nguyên tắc động cơ thì càng nhiều không khí thì càng đốt được nhiều nhiên liệu, mà càng đốt được nhiều nhiên liệu thì càng sinh công tốt đó. Rồi đó là cái nguyên nhân căn cơ của cái việc là ban ngày thì yếu, ban đêm thì chạy lướt phê. Nhiều anh em thích gặt đêm, bởi vì gặt đêm máy nó chạy nó xuôi soát, chỉ ngại là hỏng đêm thì sửa nó khổ thôi, chứ còn gặt đêm là thích, bởi vì máy nó xuôi soát, vì là nó được không khí nó được mát hơn, không khí nó được cô đặc hơn, thì lượng oxy nhiều hơn, đốt cháy tốt hơn. Và nếu như mà anh em mà có điều kiện mà muốn tăng
tải của cái máy DC70 lên. Nếu có điều kiện nhé, muốn tăng tải máy DC70 lên thì hãy chế cái hệ thống làm mát không khí sau turbo. Nghĩa là turbo nó sẽ đẩy không khí vào cái hệ thống làm mát, két làm mát to ấy. Cái két làm mát đủ to, nó giống như két nước thôi nhưng mà to, cái ống nó to, đẩy vào đó làm mát không khí ở đó và mới ném vào trong động cơ. Anh em sẽ thấy máy nó sẽ mạnh lên đôi chút nhưng mà đấy là Mạnh nói là anh em có điều kiện nhé. Còn anh em chế được thì tốt, còn Mạnh tin chắc là nó sẽ mạnh lên. Tất nhiên là bản thân Mạnh thì chưa chế kiểu đấy, nhưng mà các cái máy, các cái chủng loại máy Mạnh biết thì có những cái loại máy mà cùng một cái mã động cơ, cùng một cái thông số động cơ mà người ta thêm cái công nghệ làm mát, làm lạnh khí nạp ấy, là máy nó mạnh hẳn lên rồi, thế mới kinh chứ. Nó đã tăng lên mấy ngựa luôn rồi nha anh Dương. Xin chào anh Văn Bảo Lê nhá. Rồi xin chào Dương Từ Xuân, anh em nhớ ủng hộ anh Mạnh một like nhé. Cảm ơn Dương Từ Xuân đã thông tin và đã làm truyền thông hộ rồi cảm ơn anh em. Hôm nay là có rất nhiều like, 46 like rồi. Rồi xin chào Phúc Lê. Cho em hỏi nhất động cơ John Deere Blues tốt không anh? Bạn ơi, nhất động cơ John Deere Blues. Blues là thật sự là rất là tốt, tốt thật sự luôn. Nó độ bền của nó, tuổi thọ của nó, thật ra là chất lượng ấy, nó được thể hiện bởi thứ nhất là độ mát, thoát và êm, ngọt của máy. Và thứ hai là nó tuổi thọ của nó trên số giờ hoạt động là nhiều hơn, tức là tuổi thọ được lâu hơn, hạn sử dụng được dài hơn thì là nó tốt. Vậy thì nhớt John Deere Blues có tốt hay không thì thưa anh với anh em là đây là John Deere Blues. Đây, cái này thì Mạnh ít khi giới thiệu với anh em, chỉ có về cuối những cái chương trình như này Mạnh mới nói thôi. Đây, nhớt John Deere Blues đây, John Deere Blues này, 50 này. Cái này nha, 500 giờ hoạt động. Đây, bảo vệ tới 500 giờ cho động cơ. Còn bình thường thì cái này nó đã tốt lắm rồi. Cái tô gas này nó đã tốt lắm rồi. Đây này, cái tôn gas này nó đã tốt lắm rồi. Nó đã 250 đến 300 giờ rồi. Đây. Và đây, 20 lít đây. Đó, cái loại đấy nó đã rất là xịn rồi. Nói chung là nhớt John Deere thì Mạnh đánh giá cao. Đánh giá cao so với cái chất lượng nhớt nói chung, kể cả những cái nhớt chính hãng của Kubota và các hãng khác, thì Mạnh thấy là nhớt John Deere ấy, nhớt John Deere ấy là cái nhớt mà nó có cái phẩm cấp rất là cao, tốt. Và anh em lắp thay vào máy cũng đã đưa ra những cái thông tin cho Mạnh là rất là phê. Tất nhiên là không cần phải nhất định là phải chờ anh em đưa thông tin, mà Mạnh đã thử cái nhớt này, theo dõi nhớt này lâu rồi, từ cái máy John Deere và dùng cho các cái loại xe máy các thứ trong cái hệ thống của Mạnh thì nó rất là êm và rất là ngon. Còn Blues nó thì còn ngon nữa, Blues nó nhân đôi luôn, nó 500 giờ luôn. Nhưng mà cái giá của nó, thế anh em là giá của nhớt John Deere Blues hiện tại trên hệ thống kỹ thuật máy.vn và gần như chắc toàn quốc luôn. Hệ thống kỹ thuật máy.vn thì giao hàng toàn quốc nhé, từ mũi Cà Mau cho đến địa đầu Móng Cái, là phí ship không vượt quá 150.000 một thùng 20 lít.
Phí ship không vượt quá 150.000 một thùng 20 lít, từ mũi Cà Mau cho đến địa đầu Móng Cái, để cho anh em có cơ hội tiếp cận cũng như là sở hữu được cái nhớt tốt để chạy cho máy nó được ổn định, nó được bền lâu. Thì nhớt John Deere Plus là 2.500.000 một thùng 20 lít, chưa bao gồm phí ship. Và phải nhắc lại là phí ship trên hệ thống kỹ thuật máy.vn là không vượt quá 150.000. Tất nhiên đấy là nhiều anh em ở vùng xa là thường là một cái thùng 20 lít ship nó cỡ 200.000 nữa. Nhưng mà anh em hệ thống kỹ thuật máy sẽ hỗ trợ cho bạn việc đấy, và làm việc với hệ thống giao hàng để họ gọi là mặc cả cái chi phí giao hàng để họ thấp xuống, và còn đâu đó thì anh em sẽ chịu cái bớt cái chi phí ra để đỡ cho cái việc vận chuyển cho anh em, là không vượt quá 150.000. Còn có những nơi mà gần với các cái địa điểm kho ở Tây Nguyên này, ở miền Tây này, ở miền Trung, miền Bắc của hệ thống kỹ thuật máy, thì có những phí ship mà nó cách nhau gần, nó chỉ có vài chục nghìn, 70-80 nghìn hoặc 100.000 thôi. Đó, thì hết bao nhiêu thì anh em trả, nhưng mà không, anh em yên tâm là không vượt quá 150.000. Đấy, thì đối với nhớt động cơ John Deere Plus 50 là 2,5 triệu một thùng. Động cơ Tallgrass gọi là không Plus đấy là 1.850.000 một thùng 20 lít, và 550.000 một thùng ở một can 5 lít. Đó. Còn đối với nhớt thủy lực là 2.145.000 một thùng 20 lít, và nhớt thủy lực thì lại còn tốt nữa. Nhớt thủy lực thì dùng đến 1.200 giờ mới phải thay. Kinh chưa? Nó tuổi thọ nó gấp 3 lần các loại nhớt khác. Mà đó là sự thật nha, không có cái gì là sai cả. Và máy móc John Deere thì người ta dùng trường kỳ luôn. Anh em thấy máy móc John Deere nó toàn làm những việc nặng, còn nặng hơn nhiều so với các cái loại máy thao móc thông thường. Rồi, xin chào Na Hang tươi đẹp. Xin chào Nguyễn Khoa. Mình muốn lắp turbo cho con 4508 mà giữ nguyên cổ bô gió có được không Mạnh? Tư vấn nha. Mình nghĩ là được. Mình nghĩ là được. Cũng được. Nhưng mà rồi khi mà anh lắp cái turbo vào máy ấy, thì anh phải lưu ý cho mình là nếu như anh giữ nguyên cổ bô gió thì gió nó lại ở máy nó turbo nó sẽ hơi nặng tải, nhưng cũng không sao. Turbo nó đã có một cái hệ thống điều tốc rồi, điều suất áp suất của turbo rồi, thì nó sẽ tự đóng mở thôi. Đó, nó sẽ tự đóng mở. Thì điều quan trọng là anh sẽ phải hệ thống giải nhiệt của anh phải chú trọng hơn, bởi vì có turbo vào nhiệt độ nó sẽ lên. Cho dù nó nhiều gió đấy, nhưng mà nó không làm mát được máy được, mà nó làm cho nhiệt độ của máy nó sẽ lên, bởi vì là cái áp suất nén nó lên. Mọi thứ áp suất trong động cơ, buồng đốt động cơ nó tăng lên, nhiệt độ nó sẽ tăng. Đó là một, là phải giải nhiệt cho tốt. Thứ hai là phải tăng lượng nhiên liệu bơm vào trong động cơ. Đó, tăng lượng nhiên liệu cho bơm cao áp, mở thêm dầu đấy, thì cái hiệu quả nó mới có được. Chứ còn không phải cái lắp turbo là hiệu quả nó có đâu, không có đâu. Nó phải tăng nhiên liệu thì mới được. Rồi, anh Nguyễn Khoa nhé. Xin chào Nghị Nguy. Cho hỏi sàng máy 70 và 60 có phải dùng chung được không? Được, dùng chung được, vì nó là một. Rồi, xin chào Đợi Dương. Bình thường máy em nhiệt độ chạy khoảng 90, chạy bình thường, nhưng 2 hôm nay lên gần 100. Anh Mạnh cho em cách khắc phục. Vệ sinh ngay hệ thống bên ngoài két nước cho nó thông thoáng sạch sẽ. Thì nó giống như cái người mà mặc cái áo bẩn ấy,
Hoặc là giống như người mà bẩn quá mà ghét nhiều ấy, thì đứng ở trời nắng lại nóng hơn là cái người đang sạch sẽ, vì nó thông thoáng, nó thoát nhiệt, giải nhiệt, nó gió đi qua tốt thì nó kéo theo nhiệt độ cao. Đấy, nó làm mát được. Rồi tăng dây Cura quạt gió, đó là những điều tối thiểu. Và vệ sinh các cái nắp bên ngoài để thông gió. Nói chung nhiệt đầu tiên ấy là nước là không được thiếu, gió là phải thông thoáng thì nhiệt nó sẽ xuống, bạn tin là như thế bạn nhá. Rồi, xin chào Phạm Văn Dũng, xin chào Na Hang tươi đẹp. Máy cày lúc nóng đề khó là sao? Máy cày lúc nóng đề khó hay là đề nó quay chậm quá, hay là đề quay nhanh mà lại khó nổ? Hai cái đó khác nhau, bạn phải nói rõ thì mình mới có thể trả lời được bạn nhé. Và nó còn phải là máy hiệu gì thì mình mới biết được. Bạn Na Hang tươi đẹp nhá. Rồi, xin chào Phạm Văn Dũng. Cho em hỏi máy em 3036 vào số phay ga to mà dàn phay vẫn quay chậm lắm là bị sao vậy? Vào số phay ga to mà dàn phay vẫn quay chậm, đó là do dàn phay nó quay chậm, do cái số phay, do cái thiết kế của cái phay đấy nó quay chậm, chứ còn nó không ảnh hưởng đâu, không ảnh hưởng đâu. Còn nếu như mà bạn dàn phay mà nó quay chậm cộng với máy nó cũng đi chậm, nếu như mà đang đi ở dưới ruộng ấy, đang làm việc mà đi trên đường vẫn cái số đấy vẫn ga nó đi nhanh, mà xuống dưới ruộng hạ phay xuống ga to, kể cả máy nó cũng đi lừ lừ, thì đó là do bị trượt côn bạn nha. Còn nếu như mà máy nó vẫn đi tốt mà dàn phay nó lại cứ quay chậm, vì là bạn mới mua dàn phay thì đó là cái số phay, cái tốc phay nó chậm thôi. Xin chào anh Nguyễn, xin chào Phi Năm, xin chào Hồ Hiệp Trung. Trước kia em chạy máy cày Mitsubishi, số phay 4 số, em phay đất trồng cây hành, đều phay số 2. Cho em hỏi số phay của Kubota. Kubota tầng chậm tốc độ vòng tua có bằng Mitsubishi không? Cái này thì bạn ơi, Mạnh chưa có nắm được cái thông số của tốc độ của vòng quay của máy Mitsubishi về số sới, nên là Mạnh không có thể bình luận được cho bạn được. Nhưng mà Mạnh tin là bạn đi số 2 của Mitsubishi thì nó chỉ đâu 750 vòng hoặc là 540 vòng trên phút của máy đời mới thôi. Nhưng mà Hồ Hiệp Trung ơi, cái tốc độ phay nó quan trọng rồi, nhưng mà cái tốc độ di chuyển của cái máy nó còn quan trọng hơn. Máy Kubota đời mới có những máy không phù hợp cho công việc của bạn, vì cái tốc độ đi nó hơi nhanh, đi chậm, tốc độ chậm nó hơi nhanh, tốc độ 1 chậm là nó hơi nhanh, thì bạn phải tùy theo cái sức lực. Còn nếu bạn muốn tìm hiểu kỹ hơn về cái Mitsubishi thì bạn phải cho mình biết cái tên của cái Mitsubishi là gì, thì mình sẽ tìm hiểu cho bạn được cái tốc phay nó số 2 là bao nhiêu, số 1 bao nhiêu, và nó có trùng với máy Kubota hay không, cũng như là cái vận tốc km/h của nó ở cái tốc độ đỉnh mức, tức là tốc độ phay đấy, ở cái tua phay đấy là bao nhiêu, có phù hợp với việc lên luống hay không, lên luống ép luống cao hay không. Bạn Hồ Hiệp Trung nha. Rồi, xin chào Duy Mốc. Anh Mạnh ơi, bình nước phụ mình chỉ cần đổ nước mát thôi hay có cần pha với nước sạch không anh? Bình nước phụ thì pha giống như là đổ vào bình nước chính thôi, pha giống như đổ bình nước chính. Còn nếu như mà khi mà pha ngon lành rồi thì lúc đổ vào ấy, lúc mà hết rồi mà đổ vào thì chỉ cần đổ bình nước sạch là được. Nếu không nó cứ cạn đi một tí thì đổ nước sạch thôi, không cần phải đổ nước gì đâu, là nó chạy ngon lành thôi bạn nhé. Và xin chào Vương Gia Tiểu,
Xin chào Hồ Hiệp Trung. Em chạy con Kubota L3408. Hồ Hiệp Trung. Sao bạn ấy nói ví dụ 3408 á? 3408 lên luống hành là hơi mệt đấy. 3408 thì chỉ có 2 số sới và số sới của nó là 540 và 750 vòng trên phút. Đó là 2 số sới, nhưng mà Kubota 3408 thì nó hơi nhỏ nhỉ, so với cái việc là lên ép luống cao như thế. Rồi, xin chào đá gà Đăng Khoa Đồng Tháp. Máy cày đi cuộn rôm, khi cắt dây chỉ nên trả số về hay là mình đặt côn? Anh tư vấn dùm em. Khi cắt dây chỉ mà đối với máy cày mà có côn sới độc lập, côn PTO độc lập, côn của cái trục cuộn rơm ấy, trục có đăng cuộn rơm độc lập, thì chúng ta chỉ cần cắt côn là được, cắt côn là được. Đó, giẫm côn là xong. Còn nếu như mà cái thời gian cuộn chỉ cắt chỉ nó lâu thì có thể về mò, giẫm côn về mò, chờ cho nó xong rồi chúng ta mần tiếp thì nó cũng tốt thôi. Đó bạn nhé. Còn nếu như mà những máy cày mà côn PTO liền với cái côn của số di chuyển thì chúng ta nên nhẹ côn và về số luôn, thì nó đang còn đà, thì nó sẽ đỡ hại cho cuộn dơm nó ít hỏng hơn vì nó không bị giật ở cái trạng thái mạnh. Đó, bạn nhé. Thì bắt buộc là phải về số. Rồi, xin chào đâu rồi nhỉ? Duy Nguyễn, anh Duy Nguyễn, nó bể thước bót lái rồi. Anh Duy Nguyễn, chắc là trả lời của bạn mà bị đâm vào tường đấy. Rồi, xin chào Phong Thanh. Xin chào Ngọc Hà, máy Iseki nên chọn dòng TL hay TA hơn hả anh? Thật ra là dùng TL cũng được, mà TA cũng tốt, tùy theo cái tình trạng thực tế của cái máy là nó đang còn ngon cỡ bao nhiêu. Đó, bạn nhá. Chứ còn nếu như mà hai cái máy ngon như nhau thì Mạnh lại thích cái TL hơn. Rồi, xin chào Thăng Trần Hải. Anh muốn mua máy gặt tài chính 3XX theo em nên mua 70 hay IH 70 hả em? Tùy theo cái đối tượng hoặc là cái mục tiêu sử dụng cuối cùng của anh muốn hướng đến. Phải nói với anh em nhá, nhiều anh em có thể là băn khoăn là không biết mua IH hay là mua DC, có nghĩa là không biết mua máy Kubota hay là máy Janma. Và có nhiều anh em này cứ nghĩ là cùng là cái máy gặt, cùng đi gặt thôi. Đúng, nhưng mà tại sao lại nên chọn Kubota và tại sao lại nên chọn Janma thì dành cho những anh em mà có kinh nghiệm và nghiên cứu kỹ đặt ra kỹ cái mục đích sử dụng cuối cùng của mình. Ví dụ những ai nên dùng Kubota, thưa anh em, là những người mà không cần quan tâm nhiều đến việc thất thoát lúa này, gọi là lúa sạch, cũng như là độ rơi vãi ấy, thì Kubota tất nhiên là nó rơi vãi nhiều. Đấy, là thứ nhất, có nghĩa là vẫn. Thứ hai là quan tâm đến cái độ thông dụng cũng như dùng quen rồi. Thứ ba là không quan tâm đến chuyện hỏng hóc hộp số nhiều, hỏng gì đâu sửa đấy. Có nghĩa là biết về kỹ thuật sửa chữa hộp số tốt. Và thứ ba là động cơ thì cũng chấp nhận nó cũng hơi xỉu tí khi mà tải đẩy mạnh, đẩy nhanh thì gọi là dùng quen rồi. Đó, và đi lầy bươn
bươn bất chấp. Thôi xin lỗi anh em, nhưng mà Mạnh cũng thấy là như thế, là không phải anh em bất chấp thôi, mà ý là bươn lầy thì máy DC nó bươn lầy tốt hơn. Cứ nguyên bản thế là nó bươn lầy, chỉ cần thay cái xích gai cao nó bươn lầy ngon rồi, thay xích gai cao nhé. Rồi thì và quan tâm đến một điều nữa là sửa, tất nhiên là sửa chữa hộp số với các thứ thì phụ tùng là có sẵn nhiều đa dạng chủng loại, nhiều người bán. Bởi vì là mọi người biết tại sao người ta bán nhiều phụ tùng Kubota không? Vì là phụ tùng Kubota dễ bán. Bán lời, doanh số cao, lời nhiều. Vì là anh em mua nhiều thì chắc dễ bán. Rồi còn đối với những người nào lại nên dùng Yanmar, chả nhẽ nhiều người nói là Kubota hơn hay là Yanmar hơn. Thế là có nhiều người bình luận là Yanmar hơn, mua Yanmar đi. Nhiều người bình luận là Kubota hơn, mua Kubota đi. Nhiều người ôi Kubota với Yanmar vứt đi, không tính, mua Zoom Lion đi. Ôi Zoom Lion cũng không ngon, mua Gua đi, hoặc mua Tư Sang đi, hoặc mua Phan Tấn đi. Thế thì chỉ công này chê ông kia, cuối cùng mình có phải là người sản xuất máy đâu, đúng không ạ? Mình cứ đi chê vớ chê vẩn cho nó vui thế thôi, nhưng thật ra là không có lý, mà phải là thế. Nếu như mà ông này tốt hơn kia, ông kia thật, hoặc là ông này xịn hơn nhiều lần thật, thế tội gì mà ngu gì mà đi mua ông khác, đúng không ạ? Thế nhưng mà nhiều anh em vẫn thành công và vẫn làm rất là tốt, bởi vì một lý do là anh em định vị được tại sao mình mua cái máy đấy, mình cần cái gì. Thế thì những anh em nào, mình nói đây là làm có diện tích nhưng mà mới làm, hoặc là muốn nâng lên một cái tầm khác, có nghĩa là lúa má nó sạch hơn, sẽ lấy lòng được bà con chủ ruộng hơn. Đó là điều đương nhiên, cái này là trông thấy rõ ràng, bà con rất là ưng. Người ta không quan tâm cái máy mình hỏng hóc thế nào, nhưng mà người ta thấy cái máy chạy nó sạch sẽ, gọn gàng là người ta ưng. Rồi thứ nhất. Thứ hai, nói về IH thì của Yanmar thì gần như là rất ít phải bảo dưỡng sửa chữa hộp số, bởi vì hộp số của nó không phải là loại hộp số nhông tách, mà hộp số vi sai. Thiết kế vi sai toàn bằng cơ thôi, nhưng vi sai và chuyển động tiến lùi để cho lái nó linh hoạt hơn, và nó bền hộp số gấp nhiều lần so với hộp số của Kubota. Động cơ thoát tải, dùng nó không lo xìu máy, nó không đẩy thoải mái đó. Thì nhưng mà chạy lầy thì hơi non, chạy lầy thì hơi kém. Và muốn mua IH về mà chạy lầy tốt thì phải chế lại gầm, chế lại bánh đỡ, chế lại gầm cho nó thoát, thì nó lại chạy lầy ngon lành. Nhưng mà phải chế. Và cái người Nhật của bọn Yanmar thì rất là bảo thủ, cố hữu, và nó làm cái máy Yanmar nó chạy chung, gần như là nó chung cho toàn bộ cái hệ thống khu vực Đông Nam Á. Nên là ở Việt Nam mình nó chưa phù hợp về cái độ chạy lầy, nhưng mà ở cái bên các nước khác nó lại chạy đồng, nó ít lầy, nó lại làm tốt nên là không cải tiến. Nó nói là cái máy của Yanmar nó sạch lúa, nó bền số, bền động cơ, bền bơm, thì nó không cải tiến. Của Việt Nam nói rát cổ, khô họng, ngoái mồm, nó cũng cứ từ từ đã, nghiên cứu cái đã, nghiên cứu thêm mẹ gì nó biết thừa, nhưng nó chưa muốn cải tiến đâu. Đấy thì Kubota thì thông dụng, mà anh cũng rất thích nhiều cơ cấu của Kubota, hay, hợp lý, nhưng mà ghét mỗi vài điều. Còn Yanmar thì cũng ghét mỗi vài điều là màu sơn thì nhanh suốt, gầm thì chạy kém, gầm thì chạy lành kém. Chạy khô thì tuyệt vời, chạy ruộng đẹp thì ngon tuyệt vời, không có gì chê cả. Và đó là lý do mà Mạnh khuyên anh em, khi mà muốn mua một cái loại máy nào thì chúng ta, bởi vì nó nhiều hãng lắm, và mỗi hãng máy nó có những cái ưu thế khác nhau,
Bởi vì sao nó có ưu thế? Bởi vì nó vào nó ra nó cạnh tranh với nhau thì nó phải phân tích nhu cầu sử dụng, tính năng sử dụng phù hợp với các cái nhu cầu để nó thay đổi cho nó khác với các cái loại máy đã có hoặc là các cái hãng khác. Chứ bây giờ mà lại ông Yanmar lại cũng giống hệt ông Kubota, hoặc ông Kubota thì cũng giống hệt ông Yanmar. Thế thì làm gì có tồn tại hai hãng, đúng không ạ? Thế thì anh em mình đâu cần phải chọn, mà anh em mình có muốn nói nó cải tiến nó cũng còn lâu nữa làm. Bởi vì sao? Bởi vì nó phải cạnh tranh với ai đâu mà nó làm. Đó là lý do nha. Và nếu như anh em nào mà xác định mục tiêu ban đầu là phải làm thế này, hoặc là phải có những cái máy, có những cái bộ phận này hoặc như thế này thế kia, thì anh em lựa chọn cho nó sáng suốt để chúng ta có những cái máy nó đồng hành với chúng ta lâu và đảm bảo cái uy tín của chúng ta với khách hàng, đó là người chủ ruộng, bà con. Thì chúng ta đầu tư cho nó chính xác với con Mạnh thì sẽ không thể tư vấn cho bạn được là bạn lấy cái máy 7DC70 hay là IH700, vì hai cái đó công suất như nhau. Nói một cách chính xác là như vậy, công suất như nhau, năng suất như nhau, nhưng mà nó có những cái điểm khác nhau cơ bản mà Mạnh vừa nói. Đó. Bạn nhá, nói thì hơi nhiều nhưng mà loanh quanh là nó phải như vậy thì bạn mới có thể tự đưa ra cái phương án cho mình được, chứ không phải là Mạnh thì đang rất là thân thiết với Yanmar và cung cấp hệ thống phụ tùng chính hãng của Kubota trên cái hệ thống website kỹ thuật máy, cũng như là hệ thống phụ tùng kubota.vn cũng đang là người tư vấn kỹ thuật cho anh em ở trên hệ thống đấy, rồi cũng là người giới thiệu các cái máy John Deere đến anh em, cái hệ thống số kỹ thuật đấy đến anh em, và kể cả hệ thống phụ tùng chính hãng John Deere cũng trên website kỹ thuật máy. Nhưng mà vì là Mạnh nói chung là làm với họ nên biết mục đích, mục tiêu của họ hướng đến ai. Và nếu như mà những người khách hàng, những người dùng máy chúng ta mà biết được đặt được cái mục tiêu để đi theo cái hướng của cái máy, những cái điểm tốt của cái máy, thì chúng ta sẽ thành công. Đó. Thế nên là nó có xảy ra một chuyện là cái người mà mua máy Kubota thì sau một thời gian sử dụng thì thất vọng để chuyển sang Yanmar. Nhưng mà những người dùng máy Yanmar lại có một vài người lại thất vọng và chuyển sang Kubota. Con đi tránh ra. Thì đó là cái mà Mạnh nói rõ hơn để cho anh em biết. Và thưa anh em là cái cách mà chúng ta chọn máy thì chúng ta phải xem xét kỹ lưỡng cái nhu cầu đồng ruộng cũng như là tập quán canh tác và cái đặc biệt là cái thị trường của chúng ta, để chúng ta lựa chọn nó sáng suốt nhá. Rồi, và thưa anh em là Mạnh xin phép sẽ đọc các anh em mà đã bình luận ở đây, và Mạnh cũng xin phép là trả lời câu hỏi cuối cùng của một người tiếp theo là anh Hùng Nguyễn Khắc. Chú Mạnh cho anh hỏi Tiến Nông Thanh Hóa mình nay có bán máy kéo Kubota không? Báo cáo với anh Hùng Nguyễn Khắc là hiện tại là Mạnh không có làm nhân viên của Tiến Nông Thanh Hóa, mà Mạnh làm cho hệ thống cung cấp phụ tùng chính hãng toàn quốc. Nhưng mà Tiến Nông Thanh Hóa thì vẫn có bán máy kéo Kubota anh nhé. Rồi, đó là câu hỏi của anh Hùng Nguyễn Khắc. Và câu hỏi của anh Thanh Nguyễn Hữu là máy hỏi anh gặt xong giờ rửa sạch rồi, giờ bảo trì máy như thế nào cho hợp lý để vụ tới
xuống ruộng làm việc hiệu quả, yên tâm hơn. Anh cảm ơn chú. Cái này thì một câu hỏi rất là hay, thật sự là hay, nhưng mà nó rất là dài và nó rất là chi tiết, nên là Mạnh xin phép anh Nguyễn Hữu Thanh Nguyễn Hữu là Mạnh sẽ nhớ lại cái câu hỏi của anh và sẽ cho anh một cái tư vấn, cũng như là tất cả anh em những cái tư vấn về cái việc là bảo trì xong vụ. Bảo trì xong vụ nhé, vô cùng hay và rất quan trọng. Nếu anh em làm đúng thì cái máy của anh em sẽ bền lâu hơn nhiều so với việc chúng ta bảo trì trước vụ. Thật sự luôn. Và đó là vừa là kinh nghiệm, vừa là thực tế, vừa là tính chất kỹ thuật lý thuyết, vừa là thực tế, vừa là kinh nghiệm của tất cả anh em. Và bản thân Mạnh cũng theo dõi những anh em cẩn thận làm rất là hay luôn, nhưng mà nó rất là dài và chi tiết, nên là Mạnh sẽ làm một cái video cụ thể cho anh em, hoặc là phát trực tiếp vào buổi trực tiếp sau. Mạnh sẽ nói chuyên về cái chủ đề bảo dưỡng xong vụ rồi. Và Mạnh cũng xin phép là đọc tên anh em mà đã gửi bình luận, nhưng mà Mạnh chưa thấy đọc được trong cái khuôn khổ thời gian phát trực tiếp của Mạnh. Xin chào anh Tuấn Trần, Phan An Toàn chính được nhé. Xin chào Long Nguyễn, em có Gia Bắc. Xin chào Nghị Nguy, xin chào Thanh Đồng. Xin chào Thanh Đồng, hai loại vẫn là 15 với 40 là đúng, đó là tiêu chuẩn, đó là gọi là tiêu chuẩn nhất đấy. Cái loại tiêu chuẩn nào 15 với 40, nhưng mà lại phẩm cấp nó lại khác, tiêu chuẩn lại khác mà phẩm cấp lại khác nhé. Phẩm cấp là cấp cao hơn, chứ còn tiêu chuẩn SAE thì nó là tiêu chuẩn rồi, thì tùy là tiêu chuẩn nào. Thì ở Việt Nam mình rất phù hợp với 15 với 40 cho cái nhiệt độ môi trường ở Việt Nam. Rồi máy hao nhớt thì xử lý thế nào? Nghị Nguy là máy hao nhớt thì nhiều dạng lắm. Rồi xin chào Hữu Trần Nhâm, xin chào Thắng Phạm, xin chào ABC Nông Thắng, xin chào Lộc Lâm Thanh, xin chào Phi Tang, xin chào Sơn Lê Minh, xin chào Lộc Lâm Thanh, xin chào Bắc Nguyễn Văn, xin chào Cún Hồng. Rồi cải tạo dàn chân IH 700 tốn kém nhiều không em? Cải tạo dàn chân IH thì chỉ mất công nhiều thôi, chứ thật sự là không tốn kém mấy. Mất công và Mạnh có cảm giác là anh em sẽ hơi khó chịu về cái sự là bỏ tiền ra mua cái máy xong lại phải tự cải tạo, nên là không có cái gì để nói nhiều. Nhưng mà thật sự cải tạo một cái dàn chân máy IH thì nó không có gì, nó toàn cơ khí không thôi à. Nó không có nhiều đâu, nó không có đáng kể gì nhiều đâu, chỉ làm đúng thì sẽ được, thì sẽ ngon thôi. Rồi đó là rồi. Xin chào AECC, em xin mong anh trả lời thêm câu hỏi của em. AECC thì Mạnh cũng chưa đọc được, chỉ mới đọc được thế này thôi. Nhưng mà nếu như mà anh em mà cần Mạnh trả lời các cái câu hỏi thì sau khi Mạnh tắt video này đi thì anh em có thể bình luận ở phía dưới đó. Mạnh sẽ được nhận được những cái thông báo đấy. Anh em cứ bình luận ở phía dưới là ở trên đó anh. Đây AECC. Anh ơi cho em hỏi, máy em hôm nay đang cài bị sôi nước thổi hết ra bình phụ, em tắt máy đi rồi bỏ áo máy ra, máy lại mát và ổn định. Bị sôi nước như vậy có ảnh hưởng gì không? Tại vì trời nắng quá phải tháo áo. Bây giờ bạn chỉ cần kiểm tra máy xem là nó có bị thổi gioăng hay không. Bạn xem lại cái video cách kiểm tra động cơ thổi gioăng, cách kiểm tra động cơ thổi gioăng mặt máy trên kênh YouTube KTM kỹ thuật máy KTM. Nếu như máy của bạn không thổi gioăng là ok, không vấn đề gì hết. Mọi cái nhiệt độ nó bị nóng máy, động cơ nóng máy đầu tiên nó sẽ thổi gioăng, nặng là nó sẽ như vậy. Thì bạn kiểm tra cụ thể cái vấn đề thổi gioăng là bạn sẽ biết được cái máy của bạn ok không. Nếu như không thổi gioăng thì hoàn toàn ok bạn nhé.
máy nó bị nóng 1-2 lần thì mà kiểm soát được thì không vấn đề gì. Thì chúc cho anh em một lần nữa người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Và chúc cho anh em có những chiếc máy xùi xoát thành công trong cái việc dịch vụ cơ giới nông nghiệp và đồng hành lâu hơn nữa trong cái câu chuyện sản xuất nông nghiệp cùng với tất cả anh em chúng ta sẽ đưa cái nông nghiệp của Việt Nam chúng ta lên một tầm cao mới. Đó là một cái hy vọng rất là cao và chúng ta cũng góp ích một phần cho xã hội. Thì chúc anh em một lần nữa buổi tối ngủ ngon, ngày mai làm việc vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại anh em vào các video tiếp theo. Nếu như mà anh em nào cần Mạnh tư vấn thêm nữa thì có thể nhắn tin Zalo, hoặc là thật ra là cái nhắn tin Zalo thì Mạnh cũng tùy công việc để có thể nhắn lại vào thời điểm. Rồi đặc biệt là bình luận sau khi tắt video này đi thì Mạnh sẽ có thời gian vào những các cái buổi sáng Mạnh sẽ trả lời hết các cái câu hỏi cho anh em sau khi tắt video này đi nhá. Thì bình luận giống như là chúng ta comment ấy. Đấy, thì Mạnh sẽ đọc được và sẽ trả lời lại cho anh em. Và hãy quay lại vào những cái buổi phát trực tiếp sớm hơn để đưa các cái câu hỏi bằng cách là nhấn vào chuông, để nhấn vào đăng ký, nhấn chuông để nhận thông báo ngay khi mà Mạnh đăng video phát trực tiếp. Xin chào và hẹn gặp lại vào các video tiếp theo. Nhớ cho Mạnh một like để ủng hộ kênh kỹ thuật máy KTV. Cảm ơn anh em và Mạnh xin phép dừng video tại đây.